rồi. Rồi. Ui giời, ui giời, ui giời, ui giời. Nhanh. Ui giời, ui giời. Sao đi sao thế? Giao thông trời ơi. Sao thế? Sao lại lao bờ đấy nhỉ? Nó bay đít trên đây. Chắc con kia với tại con kia bay đít thì mẹ tí thằng này mày oan ra ngõ hẹp mà chết cha. Thằng kia dính con cả trưởng. Hả? Kia bố má kia. Chưa. Con ta rồi. Rồi. Ui giời, ui giời, ui giời.